với mức giá chỉ từ 2 triệu đến 2 triệu rưỡi. Có gì? Với chi phí chỉ từ 2 triệu đến 2 triệu rưỡi, các con sẽ được tham gia học tập từ 2 đến 3 năm, tương ứng từ 200 đến 300 buổi. Với trang thiết bị đầy đủ tại 2 cơ sở, các con được hỗ trợ piano gỗ trên 10 triệu để tham gia học tập tại lớp mà không cần mua đàn. Khi tham gia học tập tại Trung tâm âm nhạc Đông Triều và Mạo Khê, được đội ngũ 3 thầy cô hỗ trợ tham gia học tập. Cuối cùng, trong quá trình học tập, các con sẽ được tham gia lớp học ngoài trời và kiểm tra định kỳ hàng tháng. Hãy nhanh tay đăng ký để nhận ngay sự ưu đãi và được sự hỗ trợ các thầy cô bên Trung tâm âm nhạc Đông Triều và Mạo Khê ngay đi nào.